Ơi, nhà của họ bây giờ họ bị trôi hết rồi ấy, họ phải làm cái nhà tạm ở trên đồi đi được. Em nhìn trên kìa. Bây giờ đỡ đã xong rồi tiếp mấy cây nữa là ra tới đâu? mẹ đâu. Mấy anh em làm. Xin mời Lý. Xin mời bạn Văn Tuấn. Có xe hả? Thích rồi không? Không biết con nha, con giỏi nha, về đỡ với ông nha, con cưng con nha, đấy, con quý đó, đây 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 đây, đúng rồi, thương lắm. Thương quá đi. Đây giờ này chết rồi. Ông bồng con một chút nha, mẹ cho con với bà con đi chợ sắp về rồi đó. Đó đó, thương ông nè, đừng bớt nè, bớt nó rất của ông nè. Ôi trời ơi, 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 ôi trời ơi. Gạo á? Không. Xếp gạo ở chỗ này, không tí. Tuấn lên đếm cho mẹ xong là để bốc xuống. Bao nhiêu bao trên này ạ? 2 tấn 150 cân. 2 tấn à? Mấy hàng năm này 5 năm 25 với một bao lẻ là 26, 86 bao tất cả. Chắc cả tuần thôi là khô. Thế thầy bỏ cái ở trên đầu xuống đi, mình nhìn rõ mặt chứ. Nắng nắng. Nhưng mà ổn mong. Ý dạ. Lẽ ra phải quay tít về đấy để bốc. Đấy, để lấy cái logo này luôn mà. Để lấy cái logo trên xe. Đấy, để lấy logo. Trên này xuống thì còn nặng lắm, được giảm nặng. Đây bác sĩ nặng lắm. Nhẹ ra. Nặng phết đấy. Đây, hai bác bao nhiêu lấy đi bao nhiêu ạ? Cái chân đấy để lại đã, Dạ. Thôi em. Cái đấy chị cho bên Việt Vinh em ạ. Bạn nó quay lên trên. Gì? Đấy, lúc lụt quá lâu. Thằng đến xem là vừa anh đến là thấy 86 bao bình nhân đấy, 25 là bao nhiêu tấn? 150 cân. 150 cân. Để ý nào. Để một bao với lại một cái đấy ạ, để một bao.
không? Nhìn nó đẹp hơn không? Quay cái mặt cái răng trước đi ta đứng. Để góc người đứng vào nữa đúng không? Đúng rồi, để góc những người đứng vào, đừng có thấy gì thấy. Gạo này chắc là bà con ăn thơm ngon lắm đây này. Gạo này ngon lắm. Vâng. Em xếp vào gọn thẳng quanh đây. Xếp xong rồi để cái miệng lên cho nó đẹp. Đây để đỗ trồng bao nữa mà. Rồi, cháu biết quay. Bây giờ chị quay ở cái góc. Em về xuống. Để cho nó bằng. chứ khoảng 4 rưỡi. Anh chụp cho em tắm Đi ra kia chắc phải hơn một tiếng. Nhanh mà xong ở đây cái mình đi luôn. Áo đỏ ấy, em nhấc sang bên khen thì được rồi. 1, 2. Rồi. Đây cho lưu ra kiểu nữa. Xong chưa? Kiểu tí bạn này. Làm vậy cho hay chứ ha. Đứng vậy này. Đây đây nhấc lui ra Hằng ơi. Thôi đừng kéo đây ra. thầy ở đây mấy ngày thầy Lui cái này ra. Vẫn phải cho. không đi đâu vậy thầy. Định về mai đi ra nhà. Ăn gạo ngon thì không cần rau nữa. Đấy. Cơm không vẫn ngon. Cơm không vẫn ngon, ăn với muối vẫn ngon đúng không? Em đi vào nhà đi ăn. Đi đâu đi thu hoạch rồi đi đâu rồi ông đi ngang đó bà nó gửi cho ông rồi đi chợ. Con đi thu hoạch ông ạ. Vâng, con về thì bà bảo là bà gửi ông, bà gửi trả sang ông, thế con sang đón Bà cháu về. nó gửi qua đi chợ một chút. Ra ông. Vâng ạ, bà. Con ấy coi chăm Cảm ơn ông, vâng. cho cháu ngủ đi con. Con xin phép con cho em bé về đi ông ạ. Thôi con đi về đi. Vâng. Về cho cháu ngủ để buồn ngủ tụi nó. Uống nước rồi đi dọn cái đường trâu đây cho nó sạch sẽ cái đấy. Đi làm chút chứ để lộn mưa xuống nó mệt nữa. Không biết con nhỏ nó đi giờ này nó tới chưa mà đi bay bay rồi chắc có lẽ nó cũng mau tới chứ. Không biết không biết cái dây xu này nó thiếu cái đất gì tôi tơ mà làm như cái thun thun nữa là
hàng bên dưới đi ạ. Cắt xuống nhẹ, cắt xuống hàng bên dưới đi ạ. Đứng cho nó thẳng đỡ đẹp. 86. À vâng. Kính thưa con, rất là vinh dự và rất là vui mừng được đón tiếp quý thầy, quý mạnh thường quân đã đến xã chúng. Kính thưa toàn thể bà con, đến với chương trình thiện nguyện ngày hôm nay, thay mặt cho ban tổ chức xin được trân chỉ chùa Bình Lâm, xã Phú Linh, huyện Thường Xuyên, chúng ta nhiệt liệt chào mừng bạn. Trần Văn Tính, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Giang, huyện Việt Nam, huyện Bắc Quang, chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Rất được trong Phó ban trị sự Phật giáo Việt Nam tỉnh Hà Giang. Tại tỉnh Hà Giang thì hôm nay như là chúng tôi thầy cũng biết qua nơi Phật tử cô Dùa Hà đây và của hàng trao những tình cảm của quý thầy, của quý mạnh thường quân đến bà con. Xin mời Hồ Hoàng Tích ạ. Vậy anh xem qua danh sách này cũng nhiều. Xin mời Thảo Siêu Hòa. Thảo Siêu Hòa vào đâu ạ? Thầy Thôn Lâm có không ạ? Xin mời Lý Thị Lam Thôn Lâm. Xin mời Triệu Văn Chính Thôn Lâm ạ. Tên nhỉ ạ? Thị Khàn Thôn Lâm. Cái xếp vào đứng trước bao luôn. Cô Triệu Thị Khàn có mặt không ạ? Đứng cạnh bao luôn. Anh vào trong. Thôi anh kia vào trong. Xin mời Đặng Văn Định. Xin mời Lý Sấn Cón Thôn Lâm. Có ạ. Xin mời Bàn Văn Tuấn Thôn Lâm. Nhận hộ luôn gì? Xin mời Lý Văn Long Thôn Lâm. Xin mời Trương Văn Quý. Có không ạ? Đại. Xin mời Hồ Đặng Anh Tuấn. Nào, với bạn đứng vào hai bên. Hồ Linh Nguyễn Tiến Dũng. Hồ Lý Xeo Lồng thôi nhà. Hồ Trương Văn Giàng thôi nhà. Hồ Bàn Văn Kim của Chuối. giặc tới quên tới mấy cái giống là tiền gì này. Hồ Bàn Văn Hầu. Để giống nhà của lên sau. Hồ Trắng Thế Mây. mấy đồn gọi tay. Chúng con ạ. Và con Nhà cho chàng hôm nay. nó dậy đâu nói anh đấy đấy chứ. Nó đâu nó má này này. Ông đây ơi. Đi nữa, để chị đấy đó. Bạn đi đây. Có ở đây không nhỉ? Nặng quá. Chị một nửa thôi. Bà chia một nửa cái không cần mình mua nữa. Mà cái loa này mình đây là nhau khác. Trương Văn Kỳ. đâu được đây không được vào. Thôi không lấy nửa bao, tôi lấy 1/3 vào. Hậu đâu, đâu nhà mình ở đâu? Xe đâu? Không có xe hả? Thế giờ mang về kiểu gì? Ở đây
Không. Bà bây giờ xe của bà ở đâu? Thế bà nhờ người ta chở hộ. Mỗi việc mang gạo về nhà ăn thôi mà không ăn được ấy. Thế là con này là con gì? Con đấy cũng con đẻ con được. Con Phật. Cái này là chân này là bao nhiêu cái bác Thảo ơi? Không biết bao nhiêu cái á? 40 cái sao đây? Không để Chân là phát cho bà con này ạ. đấy để phát cho bà con đấy. Vâng vâng. Lên đấy. Ơi, cũng về đi. Nhìn gì mà nhìn ngay vậy? Eo thôi mày nhìn. Nhà hay ông bà thôi đi chân trâu thấy trong đồn thì ngó lên thôi. Còn gì đâu. Mình không bị lũ lụt đâu. Có chứ. Thế à? Có cái trường nếp của con trai chứ, con trai cả đi hết, có được cái gì đâu, nhà nó ở riêng có được cái gì đâu. Tao xin quà. Đường 15 cái này xuống y tế thì Vương ơi. Quay lại đấy. Vương ơi. cô chú. Hôm đặt cưới nhà Hiền đúng không? Ê, mọi người đi Để phát sang điểm khác. đâu mà đấy xuống Mỹ Này phải có gì có tiền thì nhờ cái ông kỹ sư để chắc ông tới đây ông coi thử chắc thiếu cái chắc gì mình đi tu. Vì mình già rồi chứ có con trai trẻ có tiền đi học có để chắc, vậy là mang cho nó đỡ tốn. Mang lên khóa vậy không cho cái nào nó có đâu. Quá rồi tao cũng trồng lại một đứa nữa thử coi. Dân nghèo đổ trên non cong lưng mà chạy nghèo cũng còn theo sau. Gì là tốt lành mình làm cái gì cái đó vậy thôi chứ đâu mà làm ăn cho nổi. Khổ chịu cho trả thằng gian với ai. Thằng đất thằng sao lặng đặng mình đất mình số phận không yêu. Giờ bữa trước các bà bạn mình đâu bà tương đâu mình làm ăn giàu có lắm, bây giờ phải đi tìm mình rốt cái về mà thấy hoàn cảnh của mình cái bà bỏ đi một hơi. Cho nên ông bà nói là dò sông dò biển dễ dò, ai mà lấy thước đo lòng người. Họ nói về tình nghĩa lắm, tiền nữa tình nghĩa mình cũng chả buồn gì. Thôi để cho bà đi đi, người ta thiên hạ ta đừng có vậy nghĩ già còn bày đặt. Trèo núi lặn non trèo cho của cực nó vẫn còn theo sau. Lại cuộc đời của mình cho ấy vậy thôi. Nó rồi con cháu mình nó thấy rồi nó cũng thêm tuổi. Đó cắt mấy cây đây rồi nó cạch đẻ xong hút dọn rồi làm việc két còn mấy đi chơi thôi dọn xe nó lay lắc qua ngày bữa rau bỏ còn
con dục vô cho vịt cho ngỗng nó ăn. Quay lại đó. Buồn tình cha giả buồn tình. Cái con chim nhạn nó nói với con chim quỳnh, nó to nó nhỏ nó mình thương tôi. Sang ở đấy mà cái xe máy ấy. Em mới hôm đi Uống nước thích em ơi. Vâng. Nước em với hành như nào? Thường đấy là chú đang đi xe máy lên đấy đúng không ạ? Thì là bị sạt là đất vùi luôn. Đi xe máy đấy, thì áo mưa đi xe máy ở sông, khi đi xe máy không có cái áo mưa trắng nó đổ ra được đấy. Cái nào hay cả lấy cái nào. Con xin thật. Động là cái này là trẻ con này, cái này là người lớn này. Thế cái này của con là trẻ con á? Không được. Cũng được à? Cái tuổi con 6-7 tuổi rồi đấy. Chú đi ngang qua đường này xong bị sạt ở trên kia xuống là bùi lấp luôn á chị. Đúng rồi. Còn chết cả mấy người. Đúng rồi. Sang bằng ra mất rất nhiều thời gian công sức luôn. Đấy, cướp các thứ rồi là người dân. Nó hoàn cảnh thương người em Tính và người em Hương đi qua vậy thôi mà sạt lở rất là trôi luôn đó chị ơi. Dưới này là 4. Đồng chí Phùng Xuân Trường, Phó Bí thư Đảng ủy xã Việt Vinh và đồng chí Trần Văn Tính là Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Bắc Giang. Nghe tin là đoàn của thầy trong xe kết nối rất là cảm ơn hai vị là thầy và mình từ đoàn và theo những danh sách con nhận được thì hiện tại là con đã mời 7 hộ gia đình có nhà bị sập cháy trôi hoàn toàn làm việc với huyện. Chúng mời 7 hộ gia đình. Hộ thứ nhất là hộ ông thầy. Muốn xin mời mọi người đứng lên tay tôi ạ. Đứng ở góc này ạ. Đây. Đào Văn Huấn. Đây là hộ. Đây là 7 hộ gia đình. 7 hộ gia đình ạ. Và bị sập đấy. Xin mời gia đình ông Tạ Văn. Gia đình có nhà bị sập hoàn toàn ạ. Do trận mưa ngày 29 tháng 9. Ở đây có nhà sinh không? Không, nhà sinh trong làng, tí mình mới đi vào, Tí nhà sinh thì sao riêng một chút. Với cả là ở đây thì bên là 2 hộ đấy là được sao hỗ trợ làm nhà. Mai làm một chút để động viên cho gia đình ấy thì hoan hỉ là một chút tấm lòng của thầy cũng như tất cả quân gửi đến gia đình 7 gia đình thì cũng thôi thì món quà nhỏ nhưng mà tấm lòng thì rất là chân thành.
Cũng xin thưa với thầy là tất nhiên là có rất nhiều thông tin, nhưng mà thông tin hình thức ở trên địa bàn và theo các báo cáo của chúng con thì hiện tại trên địa bàn là có 9 hộ bị sập trôi hoàn toàn và 4 hộ là có người bị chết. Đấy là trên địa bàn xã Phước Vinh ạ, và thì đấy là toàn bộ là Phước Vinh. Thì tiếp theo lời nói của Phật tử đi đại diện của ba thì đang có trung tâm gạo thì bây giờ thì tới những ngôi nhà mà thực sự là vừa cơn bão số 3 đó cũng thiệt hại nhiều hơn thì để mà giúp cho bà con thì chúng ta bảo vệ vừa qua thì Kính thưa thầy cùng các thành viên trong đoàn, trước những thiên tai mất mát của bà con và nhân dân phải tiếp tục quan tâm và giúp đỡ cho bà con nhân dân gặp khó. Xin trân trọng cảm ơn thầy. Xin trân trọng cảm lời đất thầy và đoàn, và chúc các gia đình nhanh chóng ổn định cuộc sống để chúng ta tiếp tục phát triển quê hương ngày càng giàu đẹp. Rác đấy mà nó sạch luôn, rác dọn sạch cho để rác lấy về cho lỡ có ai tới một vỡ ở nhà một mình con nít con đồ gì đâu mà để dơ. Trong việc đó có quyền nghỉ, có quyền đi chơi. Các cái đậu nữa, đậu đó, đậu đây nữa. Đậu là đậu đây. Chỗ này có một sàn. Cái chỗ này bị đấy rồi nhỉ? Cái này đang đến cái bảng mà bị sạt lở hết đấy chị. Mà chỗ này sạt quá trời luôn. Trời, lũ nó tràn từ trên đỉnh núi kia về à? Đây, chỗ này là đất đai trên núi kia tất cả chị Vân. Khủng quá nhỉ. Bao nhiêu đất cát thì thả bao nhiêu núi đất. Quay hả? Nó đang vùi lấp cái ngôi nhà kia luôn kìa. Quay hả? Gọi mình sao? Quay. Trước ở đây là cánh đồng hay là nhà bình thường thôi? Nhà. Có một ngôi nhà thôi thì chỉ cho. Cái mỏm hiện tại mình đang nhìn thấy trên đỉnh kia là cái mỏm. Cháu dẫn tôi đi, cháu dẫn cho hai cô. Thôi được rồi, thôi được rồi. Để... Wow. Đây là khóa bằng hết cái cột đây đúng không? Cái này
sạt lở. Trời ơi. Từ ở trên kia núi nước là nó chảy xuống về đây là trôi hết nguyên cả cái bản làng này luôn. Sập nhà phía bên này nữa, nhà kia cũng bị vùi dập luôn. Có một ngôi nhà đây là bị trôi, nào mà bị cái ngôi nhà này bị trôi là tận 40 km Đấy, cô xinh đấy. Tí nữa mình trao tiền cho cô đấy. Nhà đấy trao 40 triệu làm nhà. Thế lại có mấy mạnh quân người ta gửi hơn 1 triệu cho mình trao. Nhà của họ bây giờ họ bị trôi hết rồi ấy, họ phải làm cái nhà tạm ở trên đồi đi à? Em nhìn trên kìa. Bây giờ đó khổ lắm. Kia kìa, đấy, tí trên kia kìa, họ làm cái nhà tạm bợ đấy, khổ lắm. Sợ chưa lẻ hàng ơi. Nhà bạn này bị mẹ trôi tận 40 cây kìa. Ôi. Mấy cây nữa. Là ra tới đâu? Xuống đến khu thị trấn Bắc Quang đi vào khoảng 10 mấy cây nữa. Mà nó cứ đẩy trôi lăn thế thôi mà độ nhỉ. Mẹ đâu. Mấy anh em làm cho Hà Nội. Anh em này đang làm cho Hà Nội. Nghe tin về thì như này. Đây nhà cũ của bác đây mà bây giờ vùi lấp hết rồi này. Chết người này, khổ. Đấy đúng không? Nhà bê tông chắc chắn chứ. Cũng là bị trôi hết đi. Nhà xây anh. Ồ, này. đá này thì nó sẽ Cái con đá to như kia nó lăn qua. Trước em thì có đá đâu chị. Đây nó vỡ nó sạt ở trong phần đá. Đây cột nhà. Còn đá lăn kia to vô lăn. Thiên tai dịch bệnh. em đang đứng trên cái nhà đó. Còn bố mẹ em cũng trôi nhưng mà may mắn là thoát ra. Ở đây là bao nhiêu người? Đây là 1.200.000 của nhiều tấm lòng gom lại mỗi người 100-200 ấy, đấy, gửi cho con tấm lòng để mọi người. Thì sáng mai cũng chúc mừng trong cái buồn vô tận thì con cũng nhận được một cái niềm an ủi tình Việt Nam nói chung. Quý mai quý thầy sẽ trao tặng cho anh em nhà con một căn nhà thì mai con lên chùa Thiên Ân để nhận. Thì hôm ấy cô lên bài kêu gọi cho gia đình nhà con, nhưng mà sau khi nhận được thì thông tin là nhà con được sự giúp đỡ lớn và cô đã ngưng kêu gọi trong cái phạm vi 1,2 triệu này. Mà thầy nên các chị lên nhà. Lên